Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh nếp mặn nè. Bánh nếp nhân thịt được rán với một ít dầu, vừa giòn vừa ngon mà không có cần dùng đến lò nướng. Bên trong là nhân thịt cũ, để cả ngày nó cũng không cứng, nó dẻo mềm ngon, dễ làm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 100g bột nếp. Còn bên đây là 200g bột mì hay là bột mì đa dụng. Thêm một muỗng canh đường cho bánh nó đậm đà, nửa muỗng cà phê muối nữa, một chút mình trộn vào trong bột. Trước hết các bạn sẽ cho 200g bột mì đa dụng vào thau trước ha. Rồi cái mình thêm muỗng canh đường vô, còn phần bột nếp thì để lại. Muối cũng cho vô luôn nè. Trộn sơ. Cái này là mình sẽ dùng nước sôi, thì các bạn vắt sẵn cái ấm nước sôi kế bên đi, chút nữa mình pha bột. Thì tương đương mình dùng là 300ml nước sôi luôn. Với 300g bột. Cứ cho hết trực tiếp vào. Các bạn sẽ trộn đều phần bột mì này. Tại vì bột mì sẽ cần nước sôi, còn cái bột nếp thì mình không có cần nước sôi, mình chỉ cần nước ấm ấm thôi. Nên là trộn cái bột mì trước một cái. Trộn sơ qua thì thấy phần bột nó ẩm mềm vậy nè. Nó cũng nguội bớt rồi. Tiếp theo là 100g bột nếp cho vô luôn. Rồi các bạn cũng đảo đều lên. Bột nếp chỉ cần nước ấm ấm, cho nên là trộn đều một chút xíu cho nó bay hơi, nguội bớt cái là mình nhồi bột được rồi ha. Hai loại bột này kết hợp bánh nó vừa có độ dẻo mà vừa có cái độ giòn giòn nhẹ nhẹ nữa. Nhồi chút xíu thì nó dẻo, nó quyện lại vậy nè. Nó hơi ẩm ẩm mềm tay chứ nó không cứng. Rồi đậy kín để qua một bên. Mình có ở đây nữa cái củ sắn ha, xắt lát mỏng mỏng ra. Các bạn sẽ xắt sợi sợi lại cho nó nhỏ nhỏ đó, rồi cái mình xắt hạt lựu lại một chút cho nó đều. Nửa cái củ cà rốt mình cũng xắt ra lát mỏng mỏng. Cũng xắt sợi rồi cái xắt hạt lựu lại luôn ha, cho nó nhỏ nhỏ vậy nè, nó đều với phần củ sắn. Vừa có củ sắn vừa có cà rốt thì nhân nó ngọt ngon. Củ hành tím mình cũng xắt ra nhỏ nhỏ luôn. Hoặc là các bạn dùng củ hành tây cũng ngon luôn. Xắt xong rồi cái băm băm lại ha, cho nó đều. Cho dầu vào trong chảo làm nóng trước một cái. Các bạn sẽ cho phần hành tím vô mình phi thơm. Cho hành nó dậy mùi thơm lên. Thì mình dùng thịt nạc heo. Là khoảng 200g thịt nạc vai heo xay ra. Cho vô xào thì để lửa lớn nghe, cho thịt nó săn lên á, nó rời ra. Nó không có bị dính chùm. Và tôm khô ngâm nở mềm. Cũng cho vào xào luôn. Nhưng vừa có thịt vừa có tôm thì nó ngọt. Tôm khô này các bạn ngâm trước chút xíu cho nó mềm á. Tiếp theo là cà rốt và củ sắn nè, cũng cho vào xào luôn ha. Cho hai loại này vô xào. Nêm vào đây nửa muỗng cà phê muối, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường. Cuối cùng là một ít tiêu xay. Cái phần nhân này các bạn nêm xong có thể thử lại á, thấy nó vừa ăn là được rồi, tại vì bột hồi nãy đã nêm rồi. Phần nhân vừa ăn nữa là ngon. Nhắc bếp xuống thì cho vô một ít hành lá sắc nhỏ. Trộn đều lên nữa một cái là được, tại vì bánh mình chút còn chiên nữa. Phần nhân không cần phải xào chín kỹ quá đâu, nó không có ngọt ngon. Quay trở lại phần bột, mình thêm vào muỗng canh dầu ăn ha, cho nó đừng có bị dính. Nhồi sơ trở lại. Bột ẩm mềm, không có bị cứng đâu, ra cái bánh nó mới mềm ngon. Lấy một cái viên bột vừa vừa thôi, tùy các bạn thích ăn lớn hay nhỏ. Mình làm cái bánh giống như là bánh cam vậy đó. Nhớ thêm dầu ăn, không thôi nó dính dữ lắm ha. Múc cái phần nhân nè, cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân, mình túm đều trở lại à. Đừng có cho nó ló nhân ra, chút nữa mình chiên á, thì nó dễ bị xì phần bột quá, nó khét. Túm cho nó sát sát vô. Vậy là xong cái bánh nè. Các bạn có thể đè dẹp dẹp ra một chút chiên á, nó dễ chín, tại vì mình không có chiên nhiều dầu đó. Cũng làm lần lượt nha. Cái bánh cũng vừa vừa, lớn hơn cái bánh cam chút xíu là nó ngon. Túm sát vô. Đừng có để bột ít quá là nó cũng dễ bị lòi nhân ra, nó sẽ bị khét bánh. Cũng làm lần lượt cho đến hết phần bột và nhân. Bánh mình làm xong thì có thể chuẩn bị cái chảo đem đi chiên luôn được rồi.
cho một ít dầu ở bên dưới thôi. Hoặc là bánh này các bạn có thể quét một chút xíu dầu vào trong chảo mình nướng, chảo cũng ngon luôn, không có cần phải chiên. Và chiên thì chiên áp chảo ít dầu nó sẽ không có ngán. Để lửa thiệt là nhỏ luôn ha. Các bạn cứ cho nó vô rồi cái mình chờ. Để lửa nhỏ. Lấy cái nắp đậy lại để cho bánh nó chín kỹ phần bột ở bên trong, nó không có bị khét ở dưới đáy. Mình để chút xíu là các bạn nhớ kiểm tra, không thôi cái mặt bánh ở bên dưới nó khét. Bánh này cũng nhanh chín. Và để lửa nhỏ thì nó chín đều và cái phần ở bên ngoài nó sẽ giòn nhẹ nhẹ. Còn các bạn để lửa áp quá là nó bị khét mà bột ở bên trong nó chưa có chín kỹ. Phần nhân thì đã xào sẵn rồi nên không có sợ nó sống. Mình chiên tiếp ha, cho nó chín đều hai mặt bánh. Khi mà nó vàng đều là bánh ở bên trong nó mới chín. Cái phần bột trắng mà nó đục lại nó mới chín ngon nha, chứ nó còn trắng quá là nó chưa chín kịp. Bánh căng lên nè, thơm phức. Kết hợp hai loại bột mà ra món bánh còn ngon hơn cả bánh cam, bột nếp. Và làm cũng dễ nữa, các bạn làm vậy nó không có bị xì nhân ra đâu. Bột nó cũng không bị nở phình nữa. Rồi bây giờ sẽ gấp ra để qua một bên. Để vô trong cho nó ráo dầu hoặc là cho vào miếng giấy thấm dầu. Để nó hút bớt cái phần dầu này thì bánh các bạn để cả ngày nó vẫn giòn nhẹ. Nó không có bị mềm xẹp xuống. Bánh nếp, nhân thịt củ và tôm khô. Thơm ngon, giòn. Bỏ ra chút xíu thời gian. Các bạn chiên cái này nó còn dễ hơn rất là nhiều so với mình chiên bánh cam. Chiên bánh cam thì sợ nó bị nổ bột, nhân nó bị xì ra. Còn bánh này chiên nó không có sợ đâu. Nhưng mà ăn vẫn ngon giống như bánh cam vậy đó. Giòn giòn nhẹ nhẹ, thơm phức Bột ở bên trong thì nó chín kỹ, nhân đậm đà. Bánh làm dễ mà ăn ngon. Không có khó gì hết trơn. Làm chút xíu đã có một dĩa bánh ăn rồi. Ở bên ngoài nó giòn giòn nè, bánh vẫn còn rất là nóng luôn. Ở bên trong là nó có nhân nhiều, ăn nó mới không ngán. Bột nhiều quá ăn ngán lắm. Đây, phần nhân ở bên trong đầy đặn nè. Nhưng mình nêm vừa ăn thì bánh nó mới ngon. Còn các bạn nêm lạc quá là cũng không ngon ha. Tôm khô nó cũng có vị mặn. Nêm xong các bạn thử lại. Bánh nhân mặn là ăn ngon nhân ngọt thì ăn cũng ngon nhưng mà dễ ngán. Còn nhân mặn là các bạn ăn được hoài luôn Cái bánh này mình cũng có thể kết hợp với rau cải, mình chấm nước mắm ăn cũng ngon dữ lắm luôn. Bây giờ mời các bạn cùng thử ha. Bột dẻo dẻo mềm mềm, giòn giòn nhẹ nhẹ bên ngoài và rất là thơm. Mình làm mình chiên chút xíu áp chảo ít dầu, không có bị ngán dầu mà ăn nó thơm lắm. Nướng cũng ngon luôn nhưng mà nhớ quét chút dầu để không thôi bánh của mình nó khô lắm. Bánh này cứ để yên đi các bạn ăn cả ngày, nó vẫn giòn giòn chứ nó không xẹp. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình và bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.